chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Thì như mình đã hẹn thì đây là cái video build PC của mình. Thật ra đây là buổi sáng chủ nhật rồi, nhưng mà vì cái vấn đề là người ta ship lộn cho mình con Vega, nên là thành ra mình phải ship ngược về cho người ta con Vega này. Sau đó là người ta mới ship lại cho mình một cái con Vega này. Thành ra là cái thời gian nó bị chậm trễ đi rất là nhiều. Đáng lẽ là mình sẽ nhận, đáng lẽ là thứ hai tuần trước là mình đã có nguyên bộ PC rồi và mình đã làm video rồi, và hôm nay là mình đã đăng rồi. Giờ này thường giờ này là mình sẽ đăng video, nhưng mà vì cái này nó ship tới trễ, có nghĩa là ngày hôm nay nó mới ở cái gọi là cái kho của người ta, thì mình mới phải chạy ra cái kho đấy để mình lấy đồ. Thành ra sáng nay mình mới nhận được cái này, nên là bây giờ mình mới bắt đầu mình build cái PC của mình được. Thì mình sẽ cố gắng mình làm xong trong ngày hôm nay, sau đó mình sẽ edit video và mình đăng lên cho mọi người coi. Hẹn gặp lại mọi người vào tối nay nhé. Đây là cái con vít của NVMe, nó rất là nhỏ nên mọi người, nếu như mọi người có build PC thì mọi người nhớ chú ý con này nha. Tiếp theo là tới với lại con chip. Mọi người nhìn cái quạt của con 3700X này, nhìn cái lá tản này. Một mình con này đã đủ cân 3700X rồi, nhưng mà mình đang muốn xem thử hiệu năng nó như thế nào. Nếu như mà nó không đủ thì mình sẽ nâng cấp cái quạt tản nhiệt. Còn nếu như mà con này nó chạy ok thì cứ để nó chạy thôi. Thì đến với cái phần vui nhất khi mà lắp PC, đó chính là chip Ryzen 3007. Thì cái tam giác này nó sẽ phải đi với lại cái dấu tam giác ở chỗ này, nên là mọi người đừng có để sai nhé. Đây là Ryzen ấy, là mọi người cầm vào, mọi người để xuống, không cần bất kỳ một cái lực nào nha. Mọi người chỉ cần thả nó vào và nó sẽ vào, xong rồi mọi người đẩy cái này xuống, vậy là xong. Mọi người nhìn vào đây ấy, mọi người sẽ thấy là A2, B2 là first, có nghĩa là cái cổng A2 và B2 ấy là sẽ được ưu tiên cắm RAM vào trước. Và thường ấy thì khi mà mọi người lắp RAM ấy thì mọi người sẽ lắp kiểu xen kẽ, là ví dụ như là hai cái này hoặc hai cái này, tại vì như vậy nó sẽ giúp chạy dual channel. Nếu như bạn có hai cái RAM này, có nghĩa là A1 này, A2, B1, B2, thì các bạn khi mà trên board của bạn nó ghi là A2, B2 first ấy, có nghĩa là các bạn nên cắm vào hai cái cổng này first này đầu tiên nhá. Chú ý là chỗ này nó có một cái notch ở đây, thì cái thanh RAM mình mình để vô ấy là mình sẽ thấy là cái hở chỗ này và cái notch chỗ này là nó sẽ đi chung với nhau. Và khi mà các bạn lắp RAM ấy thì các bạn nhớ để cái kẽ hở này vào đúng cái chỗ notch này thì nó mới vào được nha. Và cái cách lắp ấy thì các bạn để vào, sau đó các bạn chặn cả hai bên xuống, ngay cái cạch là được nhé. Ok, thì tương tự cho cái thằng này cũng là cạch nhé. Vậy là xong RAM, xong chip, và bây giờ mình sẽ tiến hành mình lắp cái M2. Trên cái board của mình ấy, nó chỉ có một cổng M2 thôi là chỗ này, thì nên mình sẽ chỉ lắp được một mình vào chỗ này thôi. Và có một cái số cái board ấy thì các bạn chú ý là khi mà các bạn sử dụng cái này, ở trên cái board ấy thì nó sẽ có các cái cổng gọi là cái cổng SATA, thì các bạn có thể để ý ở đây. Thì đây là 4 cổng SATA 1, 2, 3, 4 này. Sau đó là sẽ có thêm 2 cổng SATA ở đây nữa. Nếu như các bạn sử dụng cái port này ấy, thì hai cái cổng chỗ này nó sẽ bị phế, thì các bạn chỉ có thể sử dụng được 4 cổng chỗ này thôi. Và cái cách lắp của nó ấy, là các bạn nghiêng lên một chút, các bạn nhát vào cái chỗ này, xong các bạn
đẩy nó vào ngay cái cạch là được nha, phải nghe được cái cạch nha. Mang cái con vít này các bạn qua đây, các bạn vặn vào tùy theo cái size của cái đê của các bạn, mà các bạn phải dịch chuyển cái vít này để các bạn để vào đúng cái chỗ, để khi mà các bạn đưa xuống như này nó sẽ nằm đúng cái chỗ của nó. Bạn phải lấy cái con vít này để các bạn vặn vào cái chỗ này nha. Thì sau một hồi cuối cùng mình cũng đã tìm được cái tục vít đúng cho cái con vít này đó, thấy hợp lý chưa? Đó, các bạn đè xuống nhẹ thôi nha, xong để vào nó vặn vô. Bây giờ mình sẽ tiến hành lắp cái quạt tản nhiệt vào. Mình đã lắp xong cái quạt tản nhiệt vào trong cái bo của mình. Thì bất kỳ một cái bo nào ấy nó cũng sẽ có 4 cái chân này, nhưng mà mình không dám chắc là nó sẽ nằm ở cái vị trí nào, nhưng mà thường là nó sẽ nằm ở chỗ này. Đó là cái vị trí mà các bạn cấp nguồn cho cái quạt tản nhiệt này. Trên này nó có 2 cái gạch này đúng không? Thì ở trong chỗ này, phía sau này nó cũng có cái thanh này, có nghĩa là các bạn sẽ phải hướng cái chiều như thế này. Đấy, vậy là xong cái quạt tản nhiệt. Đây là cái case của mình. Thì bây giờ mình sẽ gỡ cái tấm gương này ra trước, sau đó mình sẽ lắp cái đống quạt vào trong này. Khi mà các bạn gỡ cái con vít cuối thì các bạn nhớ giữ cái case, giữ cái gương lại nha, chứ không là nó rớt ra là bể nó mất công ấy. Sẽ gỡ luôn cái tấm ơn sau ra để tiện đi dây đi nhờ. Đây là 6 cái quạt của mình. Và khi mà các bạn lắp quạt thì các bạn chú ý một điều ấy, đó là cái mặt mà nó không có cái nhựa đằng sau. Ví dụ như đằng sau này là có cái dây đi đồ này nọ này, thì cái mặt này, cái luồng gió ấy, nó sẽ thổi từ đây qua đây, có nghĩa là cái mặt này là cái mặt hút vào và cái mặt này là cái mặt thổi ra. Ok, thì thường ấy, phía trước case ấy người ta sẽ lắp những cái quạt hút gió vào, và phía sau case hoặc là phía trên case là họ sẽ đẩy lên. Thì mình sẽ lắp quạt vào giống như vậy, 3 cái trước và 2 cái trên và 2 cái sau nhé. Chỗ này ấy, là cái chỗ mà để lắp cái ổ cứng HDD ấy, nên thành ra là mình sẽ lắp cái ổ cứng vào trước. Tại vì nếu như mà mình lắp vào ổ cứng vào sau ấy thì nó sẽ rất khó để mình lắp vào, nên thành ra mình sẽ lắp trước nha. Bây giờ ấy, mình sẽ tiến hành mình lắp cái HDD này vào. Thì các bạn chú ý là các bạn sẽ phải đưa cái mặt mà có những cái cổng kết nối đi ra ngoài, để cho khi mà các bạn lắp ráp ấy thì các bạn mới cắm dây được, chứ không là các bạn sẽ không thể cắm dây được đâu. Vì ấy, để cho cái quá trình vận chuyển nó tốt hơn ấy, nó dễ dàng hơn, thì bên bán ấy họ đã gắn cái này vào cho mình rồi, có nghĩa là họ đã gắn cái nguồn vào cho mình rồi. Nhưng mà bây giờ ấy, mà để mình viết những cái con viết còn lại của cái thằng HDD mà không vướng ấy, thì mình sẽ phải gỡ cái thằng này ra để cho nó tiện nhé. Các bạn khi mà các bạn lắp những cái HDD ấy, các bạn chú ý là các bạn phải chắc chắn là các bạn cố định chặt nó nha. Tại vì ấy, bản chất của thằng HDD ấy là nó hoạt động theo cơ chế vòng xoay. Thì khi mà nó xoay ấy, chắc chắn nó sẽ tạo ra độ rung. Mà nếu như các bạn không cố định nó lại ấy, thì cái rung lắc đấy nó sẽ gây ảnh hưởng tới cái linh kiện của chúng ta. Một là nó gây tiếng ồn, hai là nó sẽ giảm tuổi thọ của linh kiện. Ok, nếu các bạn muốn đảm bảo được cái tuổi thọ của linh kiện mình ấy, thì các bạn hãy cố gắng bằng những con vít vừa phải, nói chung là vừa phải thôi, nhưng mà phải đủ chắc. Mình đang check lại cái đống dây ở trên cái cục nguồn của mình
thì họ cắm hết vào như thế này, nhưng mà mình cảm thấy là mình không có cần thiết nhiều như vậy. Đây sẽ là cái 24 pin, thì cái này các bạn sẽ cắm vào cái main thì là không nói đâu nè. Cái này là 8 pin thì để cắm vào cái main và cấp nguồn phụ cho CPU. Nhưng mà PCIe ấy thì sẽ dùng để cấp nguồn cho VGA. Cái này sẽ được dùng để cấp nguồn cho VGA. Thì mình nghĩ 1 dây là đủ rồi. Ở đây họ cắm thứ 2 dây thì mình sẽ rút bớt một cái dây ra. Và cái đống dây SATA này cũng vậy. Mình chỉ cắm thêm một cái HDD thôi. Đống này ấy là để cấp nguồn cho cái đống LED nè. Thì ok, sẽ để đây. Nhưng mà dây SATA này mình nghĩ mình sẽ gỡ bớt một dây ra, tại vì mình không có xài nhiều tới như vậy. Bây giờ cục nguồn của mình ấy, nó chỉ còn là cái dây 8 pin và dây 24 pin ở đây là nó đã cố định sẵn rồi. Sau đó là mình có thêm một cái dây PCIe, sau đó là một dây SATA và một dây DOE, thì là để cấp nguồn cho LED và cấp nguồn cho HDD. Bây giờ mình sẽ lắp lại ngược trở lại vào trong cái case của mình. Theo như những gì mà trong cái tờ hướng dẫn nó nói thì mình sẽ lắp từ đây này, mình lắp xuống và mình sẽ để vào như này để cho cái dây này nó đi vào đây thì nó sẽ rất là gọn cho cái việc đi dây sau này của mình. Thì tất cả dây mình sẽ hướng dây qua phía bên này để nó tiện đi vào phía sau. Thì sau khi mà mình đã lắp hết tất cả quạt tản nhiệt cũng như là các cái con ốc ở trong cái chỗ mainboard này, thì bây giờ mình sẽ tiến hành đặt cái mainboard vào. Và trước khi mình đặt cái mainboard vào ấy thì các bạn sẽ có cái thằng này. Đây. Việc lắp vào thì nó khá là đơn giản, các bạn chỉ cần để nó vào đúng chỗ xong chặn 4 góc nó vào. Đấy, vậy là mình đã lắp xong cái audio shield này. Thì bây giờ ấy mình sẽ lắp cái main vào. Khi mà các bạn lắp main ấy thì các bạn đưa cái main vào sao cho nó khớp với lại cái I/O shield và các cái khớp ở trong cái case của mình. Có nghĩa là các bạn có thể nhìn thấy được những cái khớp vàng này, những cái chỗ này này, rồi bên góc bên này, chỗ này và phía bên dưới này sẽ có thêm 3 chỗ này, đây và đây. Thì các bạn lắp làm sao đấy mà cho tất cả những cái cổng output của cái máy của mình nó đi ra phía sau này và nó khớp vào cái I/O shield này. Sau đó là nó khớp với tất cả những cái cổng ở trên, có những cái vít ở trên cái mainboard và cái case là được ha. Con vít mình lắp lên trên mainboard nó sẽ có hình dạng như này, nó sẽ có một cái vòng xung quanh và nó tròn ở phía trên ha. Nó sẽ có tổng cộng tầm 9 con thôi. Rồi bây giờ thì cái motherboard của mình nó đã nằm ở trong này rồi và nó đang cố định rồi. Bây giờ ấy, thì mình còn phải làm một thứ nữa,
đó là mình sẽ kiếm chỗ để mình gắn cái cột này. Tại vì cái cột này sẽ là cái hub của tất cả những cái quạt, và tất cả những cái quạt sẽ phải kết nối tới cái cột này. Sorry mọi người, thì cái khúc này thì mình bị một cái vấn đề, đó là cái máy của mình hết dung lượng, nhưng mà mình không để ý tại vì mình đang lắp máy quá là say mê ấy. Nên là mình không có cái đóng sọt khi mà mình lắp cái hub, cũng như là khi mình lắp cái card màn hình vào. Nên là bây giờ ấy, mình chỉ có thể nói lại cho mọi người biết cái cắm dây card màn hình nó như thế nào thôi. Thì để mà cắm cái dây vào cái card màn hình đó, ở đây cái card của mình ấy nó yêu cầu một cái cổng 8 pin và một cái cổng 6 pin. Thì cái mình đang cầm ấy đó chính là một cái cổng 8 pin. Thì mọi người nhìn vào ấy, mọi người sẽ thấy là nó có một cái khắc ở phía trên, và ở trên cái cổng ở phía chỗ của thằng VGA nó cũng có một cái khắc y chang như vậy. Thì khi mà mọi người cắm vào, mọi người phải cắm cái khắc đấy vào đúng cái chỗ của cái cổng trên cổng 8 pin. Sau đấy thì mọi người lấy cái khúc dây còn lại của cái cổng 8 pin ấy. Thì cái cổng 8 pin PCA thường người ta sẽ chia ra làm hai phần, một phần 6 pin và một phần 2 pin. Cái VGA của mình ấy nó chỉ cần cái 6 pin thôi, nên lúc này ấy, là mình chỉ cần cắm cái phần 6 pin mà mình không cần cắm cái 2 pin kia vào. Ok, thì lúc này là cái máy của mình nó đã được hoàn thành rồi, và mình đã bật nó lên để chạy thử rồi. Và trong lúc này mình sẽ giới thiệu với mọi người một chút về cái phần cứng của mình. Là bây giờ là tất cả mọi thứ nó đã được nhận, nhưng mà cái DDR speed ấy, nó chỉ có 2133 MHz thôi. Nhưng mà cái mình mong muốn là 3600 MHz. Và bây giờ nó đã nhận được mấy cái motherboard, CPU, rồi memory size các kiểu rồi. Và cái nhiệt độ thì nó cũng nằm ở trong một cái mức rất là thấp. Và bây giờ thì mình sẽ bật cái ASMP lên, có nghĩa là nó sẽ overclock cái thằng RAM của chúng ta. Sau đó thì mình sẽ khởi động lại và cho các bạn xem kết quả nhé. Thì sau khi mà mình khởi động lại thì cái DDR speed của mình nó đã lên 3600 MHz rồi. Và bây giờ ấy, thì mình sẽ bắt đầu mình sử dụng một cái laptop để mình tải cái phần mềm của thằng Microsoft về, và mình cài Win, mình tạo flash drive Win, cũng như là tải những cái driver sẵn để sau đó mình sẽ cài đặt vào trong máy nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu mọi người có bất kỳ cái góp ý hoặc là nghe câu hỏi gì thì hãy comment ở phía bên dưới, hoặc là nhắn tin qua fanpage ông Đáp Vui Tính để mình trả lời mọi người một cách nhanh nhất nhé. Ok, see you, bye bye.